Chào các bạn, mình lại trở lại với một video mới về Genshin Impact. Lần này là để càm ràm kêu ca về những thứ hết sức nhỏ nhặt nhưng khá khó chịu trong trò chơi này. Mình tin chắc là không ít game thủ cũng đã từng đụng phải những vấn đề này, và khi được khắc phục thì chúng sẽ làm trải nghiệm game thú vị hơn rất nhiều. Danh sách những điều khó chịu sau đây sẽ đi từ cực kỳ nhỏ nhặt đến to như cột đình, ảnh hưởng đến gameplay của trò chơi. Đầu tiên là những chuyện cực kỳ vặt vãnh. Đổi nguyên tố cho nhân vật chính. Bạn phải đưa nhân vật chính vào đội hình, tương tác với thần tượng, chọn cộng hưởng với nguyên tố, 3 bước quá rườm rà. Một số phím tắt trong game cũng không thể thay đổi được, chẳng hạn đổi sang góc nhìn nguyên tố bắt buộc chúng ta dùng nút chuột giữa. Chẳng may game thủ dùng con chuột Mitsumi từ đời Tống không có chuột giữa thì sao? Chuyện dịch thuật. Có khá nhiều lỗi dịch thuật trong bản tiếng Việt của Genshin Impact. Chẳng hạn, phòng ngự dưới 15% thì tăng 40% tấn công vật lý trong La Hoàng Thâm Cảnh. Thật ra hiệu ứng này có nghĩa là giảm 15% phòng ngự, tăng 40% tấn công. Hoặc là dòng chữ khiếu chiến cũng xuất hiện rất là thường xuyên trên màn hình của những game thủ đang cày thánh di vật hoặc nguyên liệu đột phá. Ok, giờ thì những thứ vặt vãnh đã qua, hãy đến với những thứ to tát hơn một tí xíu. Đầu tiên là chuyện nấu nướng. Nấu ăn là điều phải làm trong Genshin Impact, bởi vì game có rất nhiều loại thực phẩm mang lại những buff khác nhau như tăng chí mạng, tăng phòng ngự, tăng sát thương, giảm thể lực tiêu hao v.v. Nhưng khi nấu nướng trên bản PC, một điều làm mình hết sức bực mình là giao diện của game không được căn chỉnh. Sau khi bạn đã click vào nút nấu ăn, bạn sẽ phải di chuyển chuột lên trên một quãng ngắn để kích vào nút đồng ý nhận món ăn. Giá mà game cho nhận một phím tắt thì đỡ quá, chẳng hạn như phím Enter. Kế tiếp là chuyện khởi động lại phụ bản. Khi thực hiện các thử thách trong các phụ bản cốt truyện, nếu thất bại thì chúng ta có thể làm lại ngay lập tức bằng cách quay trở lại với chiếc chìa khóa và tương tác với nó. Nhưng không hiểu tại sao MiHoYo lại không cho tính năng này vào việc farm phụ bản bình thường. Vì vậy cho nên chúng ta cứ phải nhận thưởng, đi ra ngoài, quay lại mở cửa phụ bản, chọn đội hình, nạp phụ bản, xác nhận hiệu ứng địa mạch, chạy bộ vèo lên trên tới cho cái chìa khóa rồi mới được bắt đầu đánh quái. Rất là rườm rà. Lẽ ra MiHoYo có thể làm như cái sự kiện sao băng vừa mới xảy ra, khi mà chúng ta có thể nhận phần thưởng rồi lập tức trở lại cày cuốc, và sẽ bổ sung thêm một thông báo kiểu như bạn chưa nhận thưởng, bạn có chắc bạn muốn tiếp tục không, để tránh việc game thủ lỡ tay bỏ quên phần thưởng của mình. Thứ ba, nhặt đồ và menu rất là chậm chạp. Có thể bạn chưa biết là trên mobile, game thủ Genshin Impact có thể nhặt mọi thứ một cách nhanh chóng bằng cách là chạm vào dưới cái danh sách những đồ vật nằm trên mặt đất. Nhưng mà chơi trên PC thì bạn phải nhấp mòn cả nút F, mỏi cả ngón tay để mà nhặt từng món một. Mà việc nhặt đồ này lại hết sức là chậm chạp, khoảng nửa giây mới được một món chứ không phải vèo một cái là xong. Mình tin chắc bất kỳ ai từng chơi game đều khó chịu với tính năng nhặt đồ này. Tại sao một tính năng đã có trên bản mobile lại không được xuất hiện trên PC? Phải chăng MiHoYo có hợp tác với các hãng sản xuất bàn phím và âm mưu dùng tựa game của mình để tăng doanh số bán bàn phím? Vừa rồi là 3 chuyện không lớn không nhỏ, bây giờ thì đến với chuyện lớn. Thứ nhất, đã bao nhiêu lần bạn cầm đi lúc và ném chiêu Phượng Hoàng về phía một con slime lửa, thay vì ném vào binh đoàn Hylicher đang hùng hổ lao tới chỗ mình? Đã bao nhiêu lần Childer của bạn cứ bắn mấy con ruồi nhặn thay vì bắn vào con nhỏ Sissimei đang cho bạn tẹt tê tái? Đã bao nhiêu lần bạn muốn nhặt đồ nhưng nhân vật lại nổi lửa nấu cơm? Đây chỉ là ví dụ thôi, bởi vì mình không có cả Đại Lúc lẫn Childer, nhưng mà những game thủ may mắn hơn khi quay banner hẳn đều đã trải nghiệm những vấn đề này. Cái hệ thống tự chọn mục tiêu có khá là nhiều vấn đề về mức độ ưu tiên khi chọn mục tiêu, và mỗi khi điều này xảy ra thì game thủ lại có một cơn lên máu nhỏ nhỏ. Chúng không đến mức khiến người ta phải đập máy xóa game, nhưng mà lại mang đến nhiều điều phiền hà. Quả thật là trên mobile và console khá cần đến tính năng này để giảm thiểu cái thao tác cần thiết khi chơi. Nhưng game thủ PC thì lại không cần. Giá mà MiHoYo bổ sung một tùy chọn cho phép tắt nó đi thì mình sẽ rất vui, bởi vì nó sẽ giúp tăng cường trải nghiệm của trò chơi. Tương tự như vậy, tính năng tự động leo trèo của nhân vật cũng gây nhiều rắc rối. Trong các tầng La Hoàng Thâm Cảnh hay các phụ bản khó nhai, mỗi khi nhân vật bám vào tường hay kẹt trong tư thế rơi trong khi đang đánh nhau với quái, đều là một cơ hội khiến nhân vật đó I don't feel so good rồi tan thành bụi. Hệ thống điều khiển của game vốn đã không nhạy bén và thân thiện, khi mà thao tác nào cũng phải mất một chút thời gian chờ đợi, nên bất kỳ sai lầm nhỏ nào đều có thể khiến game thủ phải khởi động lại cuộc chơi sau khi nguồn sát thương chính của mình đã đo đất vì lỡ trèo tường. Cuối cùng cũng không thể không nhắc tới cái camera của trò chơi. Cứ mỗi khi đánh nhau trong góc kẹt 10 lần hay 8 lần, camera của game sẽ kéo sát vào nhân vật khi mà chẳng thấy được cái gì khác, trong khi lũ quái xung quanh thì vẫn cứ giả bạn như giả gạo.
thành máu thì tục vèo vèo, còn bạn cứ vẫy chuột vèo vèo, hy vọng được thoát ra. MiHoYo hãy một lần làm chuyện tốt và cho phép cái camera này đi xuyên tường, hoặc là cho phép game thủ tự điều khiển nó trong trường hợp này, ok?